Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 45, sau khi mở ra côn pháp Vân Nhi tặng mình, Tiêu Viêm đã liền chìm đắm trong ánh vàng rực rỡ và tiếp thu những tinh túy trong đế ấn quyết. Cuối cùng, sau một đoạn thời gian, Tiêu Viêm cũng tỉnh táo trở lại, chậm rãi mở hai mắt, cảm nhận được bên ngoài có người, Tiêu Viêm cũng liền đi ra. Sau đó hiện lên trước mắt Tiêu Viêm chính là Tiêu Ngọc với thân hình nhỏ nhắn, bởi vậy ngay lập tức anh ấy cũng liền mời nàng vào bên trong. Lúc này trong màn đêm, hai người trò chuyện với nhau một hồi, cuối cùng Tiêu Viêm cũng nói cho Tiêu Ngọc biết mình sắp phải rời đi. Nghe thấy thế, Tiêu Ngọc vô cùng lo lắng, bởi vậy nàng cũng muốn trở về Gia Mã Đế Quốc cùng Tiêu Viêm để thăm mọi người. Thế nhưng nghe xong, Tiêu Viêm đã ngay lập tức cản nàng lại. Cuối cùng, nói chuyện với nhau thêm một chút, Tiêu Viêm cũng liền tiễn nàng đi. Và rất nhanh sau khi Tiêu Ngọc rời đi, Tiêu Lệ đã liền đi tới, sau đó hỏi thăm tình hình thương thế của anh trai một chút, anh ấy đã liền đi vào vấn đề chính. Lúc này, Tiêu Lệ dự định, nhưng cơ hội Khắc Giáp Vực đang loạn, anh ấy định ra tay thâu tóm nơi này lại, bởi vậy cần sự trợ giúp của học viện một chút. Nghe xong, Tiêu Viêm cũng liền đồng ý. Rất nhanh, anh ấy đã tới gặp Tô Thiên trưởng lão nhờ một chút chuyện. Nhưng theo đó, khi hai người gặp nhau, Tiêu Viêm đã liền nhờ Tô Thiên trưởng lão về chuyện xây dựng lực lượng tại Khắc Giáp Vực. Nghe xong, Tô Thiên trưởng lão rất bất ngờ, tuy vậy ông cũng không có từ chối, và cứ thế hai người nói chuyện với nhau vô cùng vui vẻ. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi xa, trong đêm khuya, mang theo rất nhiều nhân mã, đám người Vân Lam Tông đã nhanh chóng bao vây Mễ Đặc Nhĩ gia tộc lại. Bởi vậy, ngay khi phát hiện ra địch nhân, Hải Ba Đông dẫn theo rất nhiều thành viên trong gia tộc đã liền mở ra một con đường máu chống trả quyết liệt. Có thể nói, cuộc chiến lúc này là vô cùng căng thẳng. Trong đêm tối, những ngọn lửa cùng khói bụi bốc lên nghi ngút, làm nơi đây trở nên cực kỳ hỗn loạn. Lúc này, Mễ Đặc Nhĩ gia tộc đã rơi vào tình trạng yếu thế. Còn Hải Ba Đông, ông cũng bị hai tên đấu hoàng cường giả vây công vô cùng gắt gao. Trong không trung, quyền cước giữa hai bên không ngừng va chạm, làm kinh khí tung bay tứ tán, màn đêm như sáng bừng sau mỗi lần hai bên đánh tới. Đến cuối cùng, sau một hồi quyền cước va chạm, Hải Ba Đông đã liền triệu hồi ra con rồng băng được ngưng kết từ đấu khí của mình. Sau đó trong đêm tối, con rồng kia liền cất lên tiếng gầm thét, rồi ngay lập tức lao về phía đối thủ và tấn công mãnh liệt. Ở phía dưới, Nhã Phi lãnh đạo tộc nhân cũng chống trả hết sức mạnh mẽ. Lúc này, tất cả đều chiến đấu hết mình cho dù là liều mạng. Và cũng trong lúc đó, ở tại một ngọn núi hoang vắng, đang hướng ánh mắt của mình nhìn về phía bầu trời xa xa, Tiêu Viêm đột nhiên cất lời nói: "Hiện thân đi, ta biết ngươi đi theo ta." Nương theo lời nói chấm dứt, chỉ sau giây lát, từ trong khe hở hư không, thân hình của Mỹ Đỗ Toa đã liền xuất hiện. Chậm rãi tiến tới, nàng nhìn Tiêu Viêm lườm một cái, sau đó gằn giọng nói: "Ngươi muốn mất mạng sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm quay đầu lại, sau đó lạnh lùng đáp: "Mỹ Đỗ Toa, ta biết ngươi hiện tại không có khả năng lấy mạng ta đâu." Nghe thấy những lời này, sắc mặt Mỹ Đỗ Toa đột nhiên biến đổi, nhìn Tiêu Viêm, nàng liền gằn giọng quát: "Ngươi nói cái gì?" Đáp lại câu hỏi ấy, Tiêu Viêm vẫn thái độ cũ, sau đó cất lời nói: "Ta biết ngươi đã hợp cùng linh hồn Thôn Thiên Mãng, thế nhưng ngươi vẫn bị nó ảnh hưởng, thế nên ngươi mới không thể lấy mạng được ta." Nghe những lời này, Mỹ Đỗ Toa hướng ánh mắt về phương xa đáp: "Đừng tưởng nó có thể mãi mãi ảnh hưởng tới ta, sớm muộn gì ta cũng lấy mạng ngươi." Nghe xong, mặc kệ lời hăm dọa của Mỹ Đỗ Toa, Tiêu Viêm đã liền dụ hoặc nàng đến với một cuộc trao đổi. Lần này, Tiêu Viêm hứa mình chắc chắn có thể giúp Mỹ Đỗ Toa hoàn toàn tiêu trừ linh hồn Thôn Thiên Mãng và trở lại làm đích vương chân chính. Nghe vậy, Mỹ Đỗ Toa liền cất lời nói: "Dựa vào cái gì để ta tin tưởng ngươi?" Lúc này, thấy cá đã cắn câu, Tiêu Viêm không nói gì, sau đó anh ấy liền lấy ra một quyển trục và ném về phía của nàng. Tiếp theo, nhìn Mỹ Đỗ Toa cầm lấy nó trong tay, Tiêu Viêm cũng liền nói cho nàng biết đây chính là phương thức luyện chế lục phẩm đan dược phục hồn đan. Sau khi sử dụng nó, linh hồn nàng sẽ không bị Thôn Thiên Mãng ảnh hưởng nữa, đổi lại nàng sẽ phải đi theo bảo vệ mình trong vòng 1 năm. Lúc này đây, nghe thấy những lời dụ hoặc, Mỹ Đỗ Toa sau một hồi suy nghĩ, cuối cùng cũng đồng ý. Còn Tiêu Viêm dụ được nàng, anh ấy rất vui mừng. Và để tiện xưng hô, sau đó Tiêu Viêm còn đặt cho Mỹ Đỗ Toa một cái tên đặc biệt, đó chính là Thải Lân. Cuối cùng, khi đã an bài xong mọi thứ, Tiêu Viêm liền nhờ Mỹ Đỗ Toa thủ hộ cho mình để mình bắt đầu tiến hành tu luyện. Và rất nhanh, mở ra đế ấn quyết, Tiêu Viêm cũng liền bắt tay vào quá trình đả thông kinh mạch bắt đầu tập luyện. Nương theo đó, dựa theo công pháp thi triển, rất nhanh quá trình đả thông kinh mạch cũng diễn ra một cách nhanh chóng. Sau đó, khi kinh mạch thông suốt, Tiêu Viêm cũng liền tới bước tiếp theo, đó là tu luyện thủ ấn đầu tiên trong đế ấn quyết. Rất nhanh, dựa theo những gì ghi lại, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng thi triển. Và cứ thế thời gian trôi qua, ở trên đỉnh núi, Tiêu Viêm vẫn miệt mài tuyên công pháp. Và cũng trong lúc đó, ở Phong Thành,
Trong đêm khuya, sau khi biết tin ba thế lực lớn tại Hắc Giác Vực liên thủ với nhau để tấn công Tiêu Môn, Tiêu Lệ rất nhanh đã gửi cho Tiêu Viêm thông báo về chuyện này. Bởi vậy, khi bình minh ló dạng, nhận được tin tức của Nhĩ Ca truyền tới, rất nhanh Tiêu Viêm đã liền cùng với Mi Đô Toa lên đường tới Phong Thành. Thời gian trôi qua, bên trong sảnh lớn tại Phong Thành, lấy Tiêu Lệ làm trung tâm, xung quanh anh ấy chính là ba người đứng đầu ba thế lực lớn tại Hắc Vực. Lúc này, bầu không khí ở đây vô cùng căng thẳng. Hiện tại, đám người kia cậy mạnh muốn ép Tiêu Lệ giao lại Phong Thành cho bọn chúng. Thế nhưng, đáp lại ba tên kia, anh ấy liền nói: "Các vị, muốn ta đi khai Phong Thành cũng được. Thế nhưng, ta không phải là thủ lĩnh Tiêu Môn, các người nếu muốn chúng ta rời đi thì phải chờ thủ lĩnh của chúng ta trở về đã." Nghe vậy, một tên liền gằn giọng quát: "Nhiều lời vô ích, hiện tại lão tử không cần thương lượng, chỉ muốn thông báo với ngươi rằng ngươi có thể rời khỏi vị trí chủ tọa ở thành thị này được rồi." Nói xong, hắn liền đập mạnh xuống thành ghế, khiến mọi người đều giật mình kinh ngạc. Thế nhưng khi hành động vừa kết thúc, đột nhiên một giọng nói hùng hồn vang lên: "Muốn Tiêu Môn chúng ta rời khỏi Phong Thành, Hàn Phong còn chưa có tư cách này, các ngươi xứng sao?" Nương theo lời nói chấm dứt, Tiêu Viêm cũng liền xuất hiện ở trung tâm đại sảnh, làm mọi người không khỏi kinh ngạc vô cùng. Thấy vậy, một tên trong đám người kia liền cất lời nói: "Vị bằng hữu, đây là chuyện giữa chúng ta cùng Tiêu Môn, người ngoài tốt nhất đừng nhúng tay vào." Nghe xong, Tiêu Lệ đột nhiên nhìn đám người kia, sau đó nói: "Hắn chính là thủ lĩnh đích thực của Tiêu Môn, tại sao có thể nói là ngoại nhân được?" Nghe những lời của Tiêu Lệ, đám người kia vẫn không tin. Bởi vậy, Tiêu Viêm đã liền thị phi nói: "Các vị, tại hạ là Tiêu Viêm, mới gia nhập Hắc Vực, nếu có chỗ nào đắc tội, mong các vị bỏ qua." Lúc này, nghe thấy cái tên Tiêu Viêm, tất cả mọi người chấn động, bởi vì họ biết cái tên này chính là người đã lấy mạng Hàn Phong. Chính vì vậy, thái độ của bọn họ với Tiêu Viêm đã liền thay đổi. Và cuối cùng, sau một buổi trao đổi, đám người kia cũng nói ra mục đích của mình. Bởi vậy, không khí lúc này có vẻ khó thở, giống như đám người Hắc Vực muốn động thủ với Tiêu Viêm. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc đó, ở bên ngoài, thân ảnh yêu mị đầy sức quyến rũ của Mi Đô Toa đột nhiên xuất hiện, làm nơi đây trở nên ngột ngạt. Ở xung quanh, sau khi cảm nhận được khí tức của đấu tông cường giả, ba tên thủ lĩnh không khỏi sợ hãi vô cùng. Bởi vậy, hướng về Tiêu Viêm, một tên đã liền hành lễ, sau đó nói: "Các hạ, ta thật không nghĩ tới Tiêu Môn còn có cường giả bậc này tọa chấn, ba người chúng ta lần này thật sự không có mắt, hôm nay mạo phạm, thỉnh cầu Tiêu Môn môn chủ đừng để trong lòng." Nói xong, ba người cũng liền đứng dậy, sau đó định chuồn đi. Thế nhưng thấy vậy, Tiêu Viêm đã liền ngăn bọn họ lại. Sau đó, anh ấy cũng nói với ba người, hiện tại mình có một món nợ đang cần giải quyết, bởi vậy cần một ít lực lượng để cùng đám người kia quyết chiến. Nghe thấy vậy, đám người bên trong đại sảnh cũng bất ngờ, thế nhưng nghe tới cái tên Vân Lam Tông là thù địch của Tiêu Viêm, bọn họ còn ngạc nhiên hơn. Bởi vậy, thấy phi vụ này không có lời, rất nhanh bọn họ đã kiếm cớ để thoái thác. Thế nhưng đáng tiếc, Tiêu Viêm lại không cho họ đi dễ dàng như vậy. Dưới sự sắp đặt của mình, Tiêu Viêm đã liền đưa ra cho họ biết nếu như có thể trợ giúp mình, vậy thì lợi nhuận tại Phong Thành sẽ chia đều cho bọn họ. Không những vậy, sau khi cuộc chiến kết thúc, mỗi người còn nhận được thêm một viên hoàng cực đan, lục phẩm đan dược đỉnh phong đi kèm. Thế nhưng ngay sau, đám người kia vẫn không tin, bởi vậy Tiêu Viêm đã ngay lập tức triệu hồi hỏa diễm trên tay khiến đám người kia kinh ngạc. Cũng bởi vậy, niềm tin của họ đã bị lung lay, và rất nhanh, ba người nhìn nhau một hồi, cuối cùng bọn họ liền đồng ý quy thuận dưới trướng của Tiêu Viêm. Sau đó nói lời từ biệt, ba người kia cũng liền rời đi khỏi chỗ này. Đến đây thì hết tập 46/5 Đấu Phá Thương Cung. Xin chào và hẹn gặp lại!